with great virtues out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, lý thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tự hoặc tự lý khổ đạc là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya Alahade Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin Jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen zhi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all Venerable Advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Bích Chiêu Ni, Cơ Vị Sang Chư Sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô, quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. We on slide 336, the Amitabha Sutra, which makes us about halfway, no, a little bit more than halfway. All right, ở cái tấm 336 của Kinh A Di Đà, we're in the midst of talking about the prior incarnations of the Amitabha Buddha when he was cultivating a Bodhisattva path. 我们现在在讲，就是正好讲到这个阿弥陀佛在他之前修行菩萨道的时候的启示。Đang kể về những cái quá trình tu hành của ngài A Di Đà trước khi ngài thành Phật, ngài đã từng phát nguyện và tu những cái pháp tịnh độ ra sao, thuyết pháp gì để thành tựu được cái cõi Tây phương cực lạc này. So we have a glimpse of what dharmas he practiced, with Pureland Dharma doors is practiced in order to accomplish Buddhahood and to realize his wisdom, this Pureland. 所以我们可以看到，从这里可以看到他知道他曾经修了什么法门来成佛，而且制造净土。In the Compassion Flower Sutra, trong cái kinh Bi Hoa Kinh, 在悲华经里面limitless kalpas ago, there's a wheel-turning sage king called Non-Fighting Mindfulness, who made offerings to a jewel store thus come one. 无量劫前有一个这个无真念的王向这个宝藏如来供奉了宝藏如来。
vô lượng vô biên kiếp trước thì có một cái vị chuyển luân thánh vương gọi là vô tranh niệm, vua vô tranh niệm đã cúng dường cho cái Đức Như Lai tên là Bảo Tàng Như Lai. At the time, after making the offerings, the king made a vow to accomplish Buddhahood. And when he becomes a Buddha, his country will have all sorts of purities and adornments. 在那时呢，这个国王就发愿可以希望能成佛。那当他成佛以后，他的这个他那个时候他国家呢，就有很多清净、庄严，就会清净及庄严。Thì lúc đó cái đức vua chuyển luân thánh vương này mới phát cái nguyện, ngài mới nói rằng là ngài nguyện thành Phật. Và khi thành Phật thì cái Phật độ của ngài sẽ có đủ tất cả cái sự thanh tịnh và trang nghiêm. And then that jewel store thus come one gave him a prediction that after kalpas as numerous as Ganges sands, this wheel turning sage king will become a Buddha. His country will be called safe and blissful. 所以那个佛呢，给他这个预言吗？说这个受记，show is bestow. 受记他。记 is 什么记？哪一个记？是什么记呢？那个记no， 记日记的记，沿这边的对，那个受记是手这边。OK， 所以这个当时的佛就受记，他在恒河沙的劫以后，恒河沙劫以后会成佛，然后他的国家会叫这个安乐。And now this Buddha then thì lúc đó Đức Như Lai, Bảo Tàng Như Lai mới thọ ký cho cái chuyển luân thánh vương đó, nó trong tương lai sẽ thành Phật, và cái Phật độ của ngài được gọi là an lạc. Cái người quốc chuyển luân thánh vương đó bây giờ nó thành A Di Đà Phật. So that will turning sage king is now Amitabha Buddha. 所以那个转轮王现在就是现在的这个阿弥陀佛。Any questions? 有没有什么问题？Cái nghĩa là sao? So in the past, there was a wheel turning sage king. Trong quá khứ có một cái vị đã làm chuyển luân thánh vương. Meaning that this person here, the point here of the story at this point here is that this person has the highest level of pleasure that a person can ever experience. Nói cách khác, cái chuyển luân thánh vương này là một cái người trong loài người là có phước báo nhiều nhất. Có nghĩa là người này cái vị vua này là hưởng thụ những cái khoái lạc của quả nhân gian này, không có ai hơn được. 所以当我们说这个人是这个转轮王的时候，是代表什么？就是说这个人他的福報是大到他可以享樂是沒有人可以比的。Vậy là những cái vị mà còn đam mê cái tham vui của thế gian này là vẫn còn thua cái vị chủ luân thánh vương như thường. So for example, those of you who are still aspire for worldly things, that means you haven't made it to the world turning sage king yet. You're still quite a ways from this yet. Okay, folks? Nói cái khác là cái gì mà vẫn còn đam mê, có nghĩa là vẫn chưa tới cái trình độ của cái vị tu hành này, nghe chưa? Vẫn còn tham này tham nọ, như tôi tham chùa này nọ, vẫn chưa được tới trình độ này. Mà cái vị chuyển luân thánh vương này là sung sướng như vậy, mới phát tâm cúng dường cho một cái vị vua. Tại sao cúng dường cái vị vua, vị Phật, vị Như Lai này? Tại vì ai đoán được tại sao cúng dường cái vị Phật này? Let me ask you this. This wheel turning sage king here has all the pleasures you can ever imagine of. He has them all. He's very happy. And yet when he saw
when he met with this jewel store, thus come one, he brought forth to mind to make offerings to this Buddha. Why? 所以法师说，这个转轮王呢，他既然可以有福报，可以享这么多乐，但是当他看到这个宝藏如来的时候呢，他还是去供奉宝藏如来，为什么呢？ Tại sao vậy? Ai biết không? Yes. Well, despite his great position and all of that, the difference between the real terms, he's still a human being. And so, in a way, all human beings are at the same level. So, the difference between him and Buddha would be like, sort of like the difference, more than the difference between him and one of us here. And he would obviously, to attain that position, he would obviously be very perceptive. You would be able to see how great the Buddha was compared to him. That's all. You get close, okay, ai chỉ ghét, ông nói là tại vì cái trình độ này có trình độ, thành ra ông thấy được cái sự khác biệt giữa ông với Đức Phật, thành ra ông thật ra lòng kính phục. Anyone else? Yeah, sẽ gọi tại sao? Ai biết là sao? She says that the wheel turning sage king has a lot of blessings, but his blessings will run out. Whereas the Buddha's this jewel store does come one has limitless blessings, and therefore he wants to make offerings so that he can have that kind of those types of blessings. 他说，因为转轮王他有很多福报，可是他的福报是会用尽的。那宝藏如来的不会，所以他想要供奉他来想要得到像他一样的福報。Yeah. Anyone else has any ideas? Ai có ý kiến gì khác không? Hay Tại sao như vậy? Bác Thân Hương, tại sao ông em cúng vua cúng làm gì vậy? Xin lỗi thầy có câu mới ngủ một nghe có gõ đầu thì gõ đầu. Nghe câu đầu không nghe câu đưa. Okay, ráng chịu. So Randy, why would a king make an offering to the Buddha? Why do you think? Well, probably the king is so used to people envying his position and his possessions, and he met the Buddha and said, "Whoa, this guy is not even. His state is so much higher than mine. I have all these things, and yet he has no desire." Very good. That's a good angle. Did you get that? 他说，因为他的这个地位很高，那他有这么多东西。That's not bad. Should go to San Jose more often and spray paint more often. 然后 2 days. Keep on working. Keep at it. 然后他看到佛就發現說，佛的地位比他還高，而且佛都沒有這些東西，所以。Cái này là thế gian pháp. Okay. Khi mà Phật tới như vậy, phải có cái thế gian pháp gì cho người ta kính phục, người ta thấy mới được. Còn nếu mà cái pháp mà nó cao siêu quá, người thường thấy không được. Okay. Let me remind you, when you try to cross over humans, you need to show them some kind of dharma they can relate to. So Randy's point is well taken. He says that this Buddha here was totally unimpressed with the king. That's pretty good. That's a pretty good angle. The king, everyone sees the king and says, "Oh my goodness, Your Majesty, let me kowtow to you. Let me serve you." The Buddha says, "Hey, here you are." So there's a big difference. Just like when you
this is what impresses the king. The Buddha is totally unimpressed with him. Chuyện thứ nhất là ở cái pháp thế gian như vậy, khi mà Đức Phật giúp Bảo Tàng Như Lai mà gặp vị vua này, thì hoàn toàn chả có cảm ứng gì cả, chả có cái tỏ tán phục gì hết. Phật đâu gì thấy vua đâu có gì ngon lành đâu, thành cái vua nó mới ngạc nhiên. Thường ai gặp tôi, tại tôi là đệ nhất thiên hạ, trong loài người tôi là hàng đầu. Mà một cái người này gặp tôi là hoàn toàn không có cảm ứng, không có cái phản ứng gì hết, coi như người thường vậy đó, không có phân biệt. Vua mới lạ. Okay. Let her translate in Chinese. 所以重点就是说，这个转轮王呢，他就是大家看他地位很高，所以大家都很敬仰他。但是没想到佛看到他的时候，意思就是说佛并觉得他没有什么了不起，所以让他觉得说，哇，佛的是不是让他反而对佛有所敬仰？ Does it make sense? This is very important because if you show you impressed by it, because the Buddha was unimpressed by the king, this is what intrigued the king. Cái tâm lý như vậy là khi mình gặp người khác mà người ta không có vẻ impressed. What's impressed in Vietnamese? What happened? 没有什么注意. Hey, what happened to my living dictionary? Now she's on strike. I can't believe this. Everyone else is working hard except my living dictionary. Hả? Không có ấn tượng gì nặng, không có cái ấn tượng gì sâu đậm hết đó, đậm đà hết đó. Thành mình vừa phải giật mình, nói tại sao con người có vẻ không có ấn tượng gì nặng đối với mình, sâu đậm đối với mình. Phải để ý chứ, mình phải để ý người đó chứ, đúng không? So 他呢，这个如来，这尊如来没有对这个转轮圣王没有什么很盛大的I just dropped impression. 觉得他没有什么了不起。 Yeah, I like that too. Okay. So, but that's only the starting point. Let me tell you why this is what turned on this wheel turning sage king. Để nói cái việc tại sao cái nhà vua này phát tâm cúng dường. Tại sao biết không? Tại vì hai cái chữ đoan trang. Because it's đoan diện. Đoan diện. The Buddha is extremely đoan diện. Đoan diện. Đẹp.庄严. Phật đẹp lắm. Quý vị mà gặp được Phật á là mê ngay lập tức. Đức Phật rất là đẹp. Cái vị vua đó, những cái vị vương tộc á, người ta chuộng cái đẹp. Người ta rất chuộng cái đẹp. Chừng nào bị lắm, quý vị lúc làm chuyện Luân Thánh Vương sẽ hiểu cái ý tôi nói là cái gì. Ai cũng thầy nói vậy tôi chả dễ sợ. The reason that the wheel turning king was so impressed by the Buddha is not only because of the Buddha's nonchalance, but also because the Buddha is extremely adorned, extremely upright and adorned. Đoan diện. Okay? This is what kings and royalties appreciate. They love beauty. And I said, until you become a wheel turning sage king, you don't know what I'm talking about. Yeah, nickel, chuckle, yeah, that's right. 所以 Does it make sense to you? 问题就是，所以重点就是在于这个佛是非常非常的端严的。 Which is what? Which is that he had vowed to become a Buddha in previous lives. And this is another step in this path, because he would have never got to be a Muslim sage king before those previous things he prayed about. So he made a vow to become a Buddha before that.
Not necessarily. You just have a lot of blessings. You can have a lot of blessings and become a world turning sage king without having to vow to become a Buddha. In previous times, when he made vows to become a Buddha, referred in the sutra, he was in a much lower position than this. Yeah, this is a transition phase. So yes. I would assume that he's high for that. This is after those other times. It makes sense. It would not Yes. make sense to say it was You're right. Yes, you're right. Yeah, so yeah. It's a continuation. it's Yes. already in his mind Yeah. somewhere that he wants to become a Buddha. So when he meets a Buddha, he's probably overjoyed that he's seeing the Buddha because that's his goal, to be a Buddha. Yeah. You may be right. You may be right. Yeah. Even if he forgot it, Yeah. when he saw the Buddha, Yeah. The seeds are there. Seeds are still there. They mature. Yeah. That's true. Okay. I buy that. It sounds pretty Buddhist. So. You get that? She's faces out. 他是说，就是说他，因为他一直想要，一直发愿要成佛，所以等他到了那个阶段的时候，他看到了佛，他还是自然而然的就会觉得佛很庄严，对不对？自然而然就会。Ông này ông nói có một cái lý do khác nữa là trong cái quá khứ, cái nhân trong quá khứ rồi ông đã từng muốn thành Phật rồi. Bây giờ thấy Phật mới là mê, thích thân cận Phật. Okay. So the king then, after making offerings, he made a vow to be accomplished Buddhahood. His country will have all sorts of impurities and adornment right there. You see, because this is a clue why I said why it's so impressed by he was so impressed by the Buddha, because he then says, this is what I like about this particular individual, this Buddha, purities and adornments. Đoan yin. Make sense? 所以他对他来说，这个因为他的国家有很多就是清净庄严，所以他对佛自然而然就有那个起那个敬仰的念头。Yeah, a Đoan yin person lives in a Đoan yin country. That's simple. That's why he says this is the indirect way of praising the Buddha. It says, I'm going to be my world is going to be just like him. It's a praise of Buddha right there. Okay? 就是他就是他的国家是这样子，等于就是因为他希望他的国家能够像佛一样的清净庄严。Thành ra cái này, cái lý do mà hồi nãy tôi nói về cái đoan nghiêm đó là tại vì ông vua này mới phát tâm muốn thành Phật, mà khi thành Phật á, thì quốc độ của mình, Phật độ của mình á, là sẽ vừa thanh tịnh vừa trang nghiêm giống như vị Phật như vậy. Đó là một cái lời tán thán Phật mà gián tiếp. Okay, mê cái đó. Okay, and so the Buddha recognized that, and he says, okay, I predict you too will become a Buddha after a long time. Just to remind undone here, the things that he can accomplish Buddhahood tomorrow. 所以这个佛也就回应说，对，我受记你会成佛。Thì lúc đó Đức Như Lai, Bảo Tạng Như Lai mới thọ ký cho nhà vua này, mới nói là trong tương lai, trong lâu lắm, còn lâu lắm nữa, mặc dù lâu nhưng đều sẽ thành Phật. Okay. Và cái quốc độ nó tên là An Lạc. And he also said that this country will be called safe and blissful. 所以说，他的国家会叫这个安乐。It's funny because now we're striking up a relationship with the Anla Temple in San Jose. Isn't that a coincidence? 他是说很有意思，因为我们现在刚好跟这个叫做安乐的这个寺在San Jose合作。Cái cười lắm là tại vì chúng tôi bắt đầu có cái sự liên hệ với cái chùa San Jose, chùa An Lạc, là bỗng nhiên
Ngài nên mình ngày hôm qua mình quyết định là mình sẽ xúc tiến tới, mình sẽ hoạt động chung với chùa đó. Thì ngày hôm nay em nói chuyện là cái chùa trước sau mình sẽ tới cái chỗ tên là An Lạc luôn nữa. Và tất cả mọi người đây đều muốn phát nguyện tới vãng sanh vào cái cõi tên là cõi An Lạc luôn nữa. It's fair to say, it's also assumed that most of us here have also made a resolve to be reborn into something, a country called safe and blissful as well. What a coincidence. Okay, go ahead, Shane. 法师说，就是他说，我们应该也可以，安全的说，我们这些在各位在座，可能也有发愿要去一个安乐的国度。Questions, comments? Ý kiến thắc mắc gì không? Okay, next slide, 337. Fourth story. Câu chuyện thứ tư. In the Great Vehicle Expansive Uniting and Maintaining Sutra. Boy, that's a long title. 大圣方广总持经里面， Trong cái Đại Thừa Phương Tổng Trị Kinh nói rằng, at the time of no defilements, flaming tidal rising Buddha. 这个无垢延伸起王如来呢， Thời vô cấu diệm xưng khởi Vương Như Lai. There is a bhikshu by the name of Pure Life. 然后在无垢延伸起王如来的时候呢，有一个净命比丘。 Thời đó có một cái vị tỳ kheo tên là Tịnh Mệnh Tỳ Kheo. He used to maintain sutras. 他的工作是在总持这个经。As many as 1,400 million divisions. 14亿部经. Ở cái vị tỳ kheo này tổng trì rất nhiều cái kinh. And he often accords with living beings' desire and widely speaks Dharma for them. 而且他accord with living beings' desire. Accord meaning 顺. 而且他会顺着这个众生的欲望，众生的欲望来说法。And then later on he became Amitabha Buddha. 而之后他就变成了阿弥陀佛。 So what does this anecdote mean? Indicate. Có nghĩa là sao? Tại sao kể câu chuyện này? Để cho quý vị biết là cái pháp môn tịnh độ là cái pháp môn phải giảng kinh, chứ không phải là niệm Phật không đâu. So this is to remind you that the Pureland Dharma door is also learning about sutras. It's not about only reciting the Buddha's name. 所以这个故事这个部分也是提醒你们说，净土法门也是关于学习经文，而不是只是念佛名号。 Pháp môn tịnh độ là đừng có hiểu lầm là chỉ có niệm Phật không đâu. Pháp môn tịnh độ tu đó mình phải về học kinh, phải giảng kinh này luôn. Okay. Any questions? Thắc mắc hay nào? Có ý kiến gì không? Anecdote number 5. Câu chuyện thứ 5. Một cái cuộc đời khác của Đức Phật. In the Worthy Kalpa Sutra, at the time an eloquent, adorned, pure thunder sound roar thus come one. There's a prince called Pure Blessing to reward multiple of sounds. He made offerings to that Buddha. 在这个贤劫经里面呢，讲到说，在这个变言净雷音喉如来的时期，有一个这个净福报众音王王子，供了这个当时的佛。 Trong cái hiền kiếp kinh đó, thì trong cái thời của Biền Nghiêm, Tịnh Lôi, Thanh Hấu, Như Lai thì có một cái vị hoàng tử tên là Tịnh Phước Báo Chúng Thanh cúng dường cho Đức Phật đó và phát tâm Bồ Đề, muốn cầu được cầu trên để cầu được cái ân huệ của chư Phật Bồ Tát để mà
cảm hóa được, giáo hóa được những cái chúng sanh ở dưới. Cái vị hoàng tử đó sau này là thành Đức A Di Đà Phật. So this prince here brought forth a body mind, and he seeks wisdom from the Buddhas and Bodhisattvas above to transform the living beings below, and the prince now became Amitabha Buddha. 所以这个王子就发菩提心，然后上求下化，所以他上求下化众生，所以他现在他就是现在的这个阿弥陀佛。So the point here is this Buddha, his cultivation path, he made offerings to a lot of Buddhas. Nhắc lại trong cái quá trình tu hành của cái vị cái người A Di Đà Phật thì ngài đã từng cúng dường rất nhiều vị Phật. He made offerings to a lot of Buddhas. 所以重点就是在讲说，阿弥陀佛前世在修行的时候，供奉了很多很多的佛。And then every single time he would brought forth the body mind, want to resolve to become a Buddha. 而每次他都会发菩提心，想发愿成佛。Cúng dường cho chư Phật để làm cái gì? Cúng dường chư Phật để tạo cái phước, để làm cái gì? Để thành Phật. Không phải tạo phước để mình sung sướng, mình hưởng thụ. See, you make offerings to Buddha in order for you to have the blessings, to cultivate, to become a Buddha, not to have an easy life, not to have a comfortable life. 所以说，我跟你们说发愿，你们供佛的时候，你们要发愿，让你们可以修行，而不是说让你们要有一个好过的生活。And in the process of cultivation, you're very humble. You seek guidance and help from the Buddhas and Bodhisattvas. Seek wisdom from them. 而在修行的过程中呢，你们也要谦虚的求这个智慧。Rồi trong cái quá trình tu hành á, phải nhớ chừng này nè, cái người có phước á, là biết khiêm tốn, biết đi cầu thầy, đi cầu cái sự hướng, cái huệ từ của Phật Bồ Tát. Có cái huệ, biết cầu đàng hoàng. Cầu để làm cái gì? Để làm lợi cho người khác, để giúp những cái người chúng sanh mà thiếu cái sự sáng suốt, đang đau khổ. So you have the humility to seek the wisdom from others who are wiser than you, like the Bodhisattvas and the Buddhas from above. And for what reason? You have the wisdom, the clarity of mind to help others who are not as fortunate as you are, who are not as blessed as you are, who are suffering below. 所以你要很谦卑的向这个佛跟菩萨求这个智慧，可以帮助你们。I want you to dwell on the fact that the second part about this equation, this formula is the compassion, trying to transform and teach others below you. That is. Remember, this is a prince we're talking about. Prince, we're talking about someone who has enough blessing to bring forth a body mind and seek the wisdom, clarity of mind, and humility to seek help. Okay, to do what? To relieve people's sufferings, to relieve other living beings' sufferings. 所以这个王子呢，他去上求这个佛跟菩萨的智慧，是为了要来化比他就是他有慈悲心，要让这个受苦的帮助受苦的众生。Cái hai cái chỗ này quý vị phải nhớ rằng đây là một cái vị hoàng tử sống rất là sung sướng, rồi biết trồng phước để mà thành Phật, rồi có cái sự sáng suốt, có cái sự khiêm tốn để cầu cái huệ, cái sự giúp đỡ của vị Phật Bồ Tát. Okay, để làm gì? Để đi cứu chúng sanh. Tại sao? Tại thấy chúng sanh khổ, mình không nỡ nào mà sung sướng.
trong lúc người ta khổ. Thành phải đi cứu người ta. So we're talking about someone who has everything, who is very blessed, and he brought forth the resolve out of compassion to help others who are suffering. 所以我们就是在讲这个人他非常有福报，他可以就是发心去帮助自己修行，还可以帮助别人。 These are very important seeds in the cultivation. 这是在修行里面很重要的一个种子。 Trong cái quá trình tu hành đó, những cái chủng tử nó cực kỳ quan trọng. Okay? Mình phải làm trồng những chủng tử để sanh được cái tâm từ bi, chứ không phải mình tu hành để mình cầu cái sung sướng của mình. Mình tu hành để mình giúp người ta thoát cái khổ. Go ahead and translate. That was in Vietnamese. Oh, excuse me. No. Why don't you learn Vietnamese for a change? Why do you have always explain in English? Okay, you're young, I'm older, and therefore I don't have a lot of time to learn languages. The interesting thing here is that the fundamental ingredient in cultivation is the plant the seeds for compassion. You see others suffering, and if you can see the suffering in others, your mind of compassion compels you to do something to help them, instead of enjoying yourself, instead of indulging in yourself. There's a big difference between those with wisdom, those who have the blessings, with those who do not. Those who do not have enough blessings, hang on, it hurts, huh? Those who do not have enough blessings, tend to indulge themselves more than helping others. Pay attention to that line. Nothing you can do about it. If they don't have the blessing, they want to indulge themselves. Period. They seek to indulge themselves first. 所以说，重点是在于你们在修行里面，那你要种那个种子，去让你有慈悲心，可以看到别人在受苦的时候，你会想要去救助人家。那有福报的人会先想到要去帮助别人，而不是选择于沉溺于自己的享乐。Hơi quan trọng. Cái gì mà phải nhớ là cái hoàn cảnh là một người đầy phước báu, giàu có này, sung sướng này, rồi được cúng dường cho chư Phật này, xong rồi phát Bồ Đề tâm này, xong rồi có cái khiêm tốn, có cái trí huệ, cầu cái trí huệ này để làm gì? Có cái để mà vì cái lòng từ bi mà cứu người khác. Thành ra cái người khi mà người có phước thì sự có phước á, là có cái tâm từ bi. Quý vị để ý cho con. Cái người mà không đủ phước á, là người tham hưởng thụ. Thành thế ta hưởng thụ mình chịu thôi, mình giúp người ta trong phước sao bây giờ, có trách người ta được. Người ta chưa đủ phước, thành chưa phát được tâm Bồ Đề, chưa được cái phát tâm từ bi. Họ chỉ đòi hưởng thụ thôi, tại chưa đủ, hưởng thụ chưa đủ nữa. Những cái người này đã hưởng thụ rồi, ta thấy hết rồi, đã sướng rồi, thành không còn thèm nữa, không còn ham nữa. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? All right, number, yeah. Tình lôi. Okay, there's a typo here. Even my Chinese teacher doesn't get it. Okay, question. Yes. I'm backing up here, but yes. Think about Bhikshu knowing all the divisions, 1,400 million divisions of sutra. Yes. Well, that couldn't be on this planet, could it? What? It couldn't be on this planet.
mean, what level of person can do that? Can know 1,400 billion divisions of Sutra and teach them? What level of person can run bodhisattva maybe? No. Just you have good memory. That's all. Just because you don't have a good memory doesn't mean others can't have good memory. Come on, Tex. Give us a break. Just because you're limited. Just because you're limited. This is the world out there. This is the wide world out there. You only on planet Earth. That's who you are. I know what I'm saying. Even in this Pureland here, there's a lot more countries. There's a lot more humans that we don't know about. This is the southern continent is where we are. It's just a small section of this Pureland. I can't see it happening on this earth. Maybe, I can't see it. Not in your lifetime, yes. That's true. There will be a time, a text where the lifespan will be 80,000 years. Right now, the average lifespan is 60 years. Okay? Things will evolve. Okay. Even on this planet Earth. All right. No need to translate this because the Chinese can't care less about what these Caucasian people are so worried about. It's numbers. They're number crazy. I'm making fun of Caucasians. Ok. Không dịch ra tại vì ông này ông hỏi mấy cái số, tôi nói tại sao mấy cái số lớn nhưng mà sao có thể tự nhớ được mấy cái nhiều kinh như vậy. Tôi nói bữa nay nào đó khi mà cuộc mạng sống nó dài tới 80.000 năm luôn thì tha hồ mà học gì nhớ nấy, khó khăn. Người da trắng ta lo mấy cái chi tiết mà không cần thiết. Shouldn't worry too much about these details. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Ê, sao mà quả nhân cao dạo sống như thông sao kỳ vậy? Sao tôi nhìn thông tại sao vậy? Thông tại sao vậy? Có gì đổi không? Hả? Có gì đổi nói nghe không? Có thon gì không? Có thon gì không? Có thấy thon không? Không thấy thon. Ok, tôi tưởng tượng nhiều. Ok. Và thầy nói về cái phước đó thầy, con mới học được, con mới cái này học được cái phước đó. Thầy đã nói cái con người ta giàu thì giàu của và lại giàu cái tâm, rồi có con người ta giàu quá từ cái tâm, người ta nghèo tới bỏng sẻn luôn thầy. Còn mới nghe học được chỉ người về rồi mình đi sanh quy về đó, nghe được cái pháp này con thấy rất là hay. Thì cái pháp nào? Pháp nào? Giàu của. Giàu mà cái tâm là giàu luôn. Biết bố thí. Mới thiệt sự là giàu. Rồi cái người mà giàu á, thì cái tâm là nghèo mà là bỏng sẻn. Đó đâu phải là giàu, cái đó nghèo, đó là thiệt sự. Cái giàu mà cái tâm lại nghèo quá chuyện ha. Nó cúng một đồng cũng không dám ra. Thì biết nó ở cái tâm. Họ làm nô lệ cho cái của cải của họ. Cái người giàu á, ta có, ta cho. Thực sự là giàu như vậy. Còn người nghèo á, ta có, ta ôm. Còn người giàu thực sự như chúng tôi giàu Ấn Độ không có gì hết. Mấy chị cô thích dễ sợ. Mình giàu dễ sợ. Sao mình thấy giàu thế nào hết. Đó giàu thực sự là vậy đó. Không cần gì đâu. Quả Ngân vẫn còn đếm như thường. Như sư bà đâu có đếm nữa đâu. Sư bà nói tôi có bao nhiêu tôi cúng cho thầy hết. Bữa nào tôi phải đem mấy cái nhà cổng tường cao cổng kín và cúng cho chùa hết. Thầy nhắc khéo. Nhà bả giàu lắm. Cúng hết. Thiệt sự giàu là như vậy. Giàu mình xả được. Mình xả. Tại vì mình giàu đến độ mình không tham nữa. Hiểu cái giàu, ý cái giàu đó không? Nó có người hiểu. Mình cho được tại mình quá giàu, mình không còn tham nữa. Mình còn tham có nghĩa mình chưa có đủ. Mình quá nhiều quá đi. Mình tha hồ mình cho. Ok.
cho quá, cái bây giờ mình nghèo quá, mình ngửa tay mình xin. Người ta phải cho mình lại. Cái đó là thiệt sự giàu đó. Cô nghĩ lại chứ coi. Mình giàu hơn rồi, bây giờ mình cần làm việc nữa. Mình ngồi đây người ta tới ta cúng cho mình. Nói gì tôi nói cũng được hết đó. Muốn giảng nghèo, tôi giảng nghèo cho mà nghe. Thầy ba phải dễ sợ lắm. Thầy hiểu cái giàu không? Ý nghĩa giàu hay gì đó. Giàu là xả. Nghèo mới là ôm. Thầy nói, gọi Ngân nói đúng. Cái giàu là cái tâm nó giàu đó, chứ không phải là cái của nó giàu. Gujin has a very good point. She has somehow she understood some kind of dharma. I'm not sure I understand myself. So when I spoke of it, when she spoke of it, I said, "Oh, is that what you learned in San Jose? I'm not sure I talk about that." Gujin, his imagination is way too much. She's way too active. Anyway, it's a good thing she does not understand English. So don't translate for her, okay? This is my fun, making fun of her in front of her, and she has no clues. That's right. She asked Lan to translate for her. She has a clue. Yeah. Anyway, so she says, you know, being rich is that some people are rich and the mind is so rich that they're so generous. They're very generous. Whereas some people have money and yet they're so stingy. So they're not really rich at all. So I explained to her, being rich is about if you're really rich, then you can give. Because you have enough already. You have so much, you don't need to hang on to it anymore. That's true wealth. You have so much. Okay? And it's the people who are still grips to whatever they have is that they don't have enough yet. That's all. It's very clear. Okay? So spiritually speaking, when you think about it, being rich is to be able to then let go. Cái giàu thì nó hiện cái tướng ra một cách mình xả. Okay? 所以说，他说，果英说，他说有些人很有钱，但是他很富有，但是他可以给，但可以布施，但是有些人他就很小气，很吝啬。那法师就说，对，他说，如果真正的富有，就是说你可以给施舍的，因为你已经有足够了，你不需要了，所以你可以给。所以在精神层面上来说，就是你可以放下。Okay, any questions, comment? Ai muốn kể chuyện khác không? Ngân còn có chuyện gì khác kể nữa không? Okay, next story number 6. Câu chuyện thứ 6. That's right. In the Amitabha Sutra, at the time of Gold Dragon Decisive Light Buddha, there's a monk called No Limit Jewel Sound Practices. 在贤劫经里面呢，在这个金龙觉光佛的时候呢，有一个法师，是法师吗？叫做无限量宝音恒。Never mind, ignore me. 无限量宝音恒的法师。Yeah. Yeah. Are you done? Okay. Let me go. I made a. This should be yin, not. See, my translation is this is right. Okay. Okay. This is yin. And this is my translation is wrong, not the Chinese. My Vietnamese is wrong, not the Chinese. Anyway, so there's a monk who gave his all to propagate the Dharma, and now he becomes Amitabha Buddha.
所以他就是力弘经法，所以他现tỳ kheo này á, vị tỳ kheo này á, là vô hạn lượng bảo âm hạnh, là tận lực mà hoàng kinh pháp, thành bây giờ thành Đức Phật. So what is the Dharma here? Làm sao? Cái pháp này là pháp gì đây? Anyone? Ai đoán thử pháp này là pháp gì? 他力弘 Pháp này pháp gì vậy? 力弘什么样的法呢？ Pháp gì đây? Chọc chơi sao hỏi sao trả lời được? Có bao giờ nghe pháp đâu mà biết pháp gì bây giờ? Pháp gì? Pháp gì đây? What is the Dharma door here? Yes. Well, it looks like he gave everything that he had, always. He always gave everything. So what Dharma door is this? Ông nói là bố thí, ông cúng cho hết tất cả. Anyone else? It makes him very poor. How can you be rich when you give everything you have? It doesn't work. Isn't that great sincerity? Yeah, I'm talking about sincerity another day, not today. Today I don't feel like talking about sincerity. Anyway, anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Pháp gì ở đây? Huh? What is the Dharma door here, Amy? You'll be translating pretty soon, so you better know these Dharma doors. What is it? Ai biết pháp môn gì đây không? Anyone? Thomas? Mr. Know It All? I'm not sure totally the context. Okay. Anyone else? Vigor! Very vigorous. He gave it all. Gave his all to propagate. Okay. Tận lực, hết sức. Okay. 所以说法师说这个法门就是cái phần này, cái phần quan trọng quý vị phải biết đó, tu hành đó, cần tinh tấn dễ sợ mới thành công được. Không tinh tấn nó không làm thành công. Tinh tấn nghĩa là sao? Mình cài hoài, không bao giờ mình ngừng hết đó. Như con trâu vậy đó. Nó dễ sợ như vậy đó, mới thành công được. Tôi nói nó thiệt, tôi nói nó hơi xấu xa một tí, hơi thô lỗ một tí, thì ra tu hành là phải như vậy, cực kỳ tinh tấn. 所以就是精进的法门。This is the key about cultivation. The secret about cultivation is you need to be extremely vigorous. You keep plugging at it. You don't quit. You keep hacking at it. That's it. You don't worry about whatever happens. You keep at it. Okay? You taught a Dharma door, you hack at it. You don't stop. Okay? You don't sit there and say, gee, it's been a month already. How come I'm not a Buddha yet? Like Randy said, I've been spraying for 2 days now. How come I'm not a Buddha yet? How come I still can't cross my legs yet? Giống như sư bà vậy. Sư bà mới tới cái 8 tháng. Tại sao thầy bắt đầu chân cái 8 tháng nó vẫn chân chưa nó hết đau. Đau kệ nó, cứ ngồi cho nó đau tiếp. Đó là tinh tấn. Hiểu không? Đừng nói tôi già rồi, tôi đau không nổi nữa. Mình nói như vậy là mình thiếu tinh tấn. Tôi nói thiệt, cái tinh tấn là vậy đó. Mình chỉ làm thôi. Khó kệ nó, dễ kệ nó, mình cứ làm thôi. Chỉ làm, cứ cắm cúi làm thôi, thì mình sẽ thành công. Nó đặc biệt cho đó. Mình chỉ cắm cúi làm thôi, không cần biết gì hết. Biết trời trăng nữa. Trời trăng thì ông thầy không lo. Ông thầy phải lo trời, không lo trăng. Còn mình chỉ cắm cúi mình làm thôi. Cái khôn người khôn như vậy. Còn cái người mà thiếu sáng suốt là ôi không biết có đúng đường không biết chừng nào mới thành Phật. Tham. Tại sao cô thành Phật? Tại sao ông tử tế cô khi mà ông tử tế với tôi? Mình chỉ không cúi mình làm việc thôi. Okay, alright. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Em
that you're vigorous like this? What does it really mean? Tinh tấn như vậy có nghĩa là sao? 所以当你如此精进的时候，代表什么呢？ What does it really mean when you're that vigorous? Ước, what does it mean? Of course he doesn't get it. Yeah. Anyone else? Có ai biết không? What does it really mean? Ước, come on, speak up. Just keep doing it. So what does it mean? If you sit for 50 minutes, you try to do it longer. Do you do that? Try to. Or if you bow, keep increasing until. You keep at it. You don't worry about it. Okay? And when the time comes, you move on. You'll be told to move on. Okay? Meaning that the vigor also, the vigor is a critical ingredient for success. I can't stress vigor enough, because in my teachers Dharma, this is I'm sharing this with you because finally Venerable Phuktu is beginning to understand the way I train people. She told me last week. She said, it's how strange. I get up in the morning, and then by the time I go tonight, I don't know what I did today, but I am so busy. I go from one thing to the next. And I say, yeah, you begin to understand how to cultivate. Thì nói cái này tại vì tôi có cái vui là tại vì tôi cách đây vài ngày sư cô Phước Từ cô nói với tôi, nói thầy sao con lại với sợ con cuộc đời con tu cho tới chùa này, sáng dậy từ sáng sớm thức dậy một cái tới tối đi ngủ không biết làm gì hết, mà chị thấy mình bận cả ngày không có chi, không bao giờ không có đủ thì giờ mà làm chuyện gì hết. Cái đó là tinh tấn, dễ sợ không? Đó là pháp ngài tiến hóa đó. Làm gì con trâu suốt ngày. Đệ tử ngài tiến hóa là việc dễ sợ, khoái qua người nữa như vậy. 80 tuổi làm y hục cả ngày, làm thôi, làm từ đầu đến cuối. Cái tinh thần của người tu hành đệ tử ngài tiến hóa là như vậy. Tôi hiểu, tôi thấy được cái đó. Mình làm việc thôi, hở cái làm việc thôi. Tại sao như vậy? This is a very important point, because Venerable Phuktu says, from morning to night, I'm so busy. I don't know what I did. I just have so many things to do. And this is the spirit of the training program of Master Shenhua. He keeps his pupils so busy day and night. We never run out of things. As soon as we have some free time, we do something. We never stop doing things. 法师说这个精进，这个这训练的这一部分呢，就是说，法师说福慈法师开始了解，说他因为他上个礼拜跟法师说他从早上睡觉起来，他说他就是做了很多事情，可是我到晚上完全都不记得他做了什么事情。那法师就说，那你开始了解怎么修行，因为你就是宣化上人他的训练的一部分就是让他的人就是很忙，就是从来都不会有没有事情做的时候这样子。You go to Master Shenhua's temple, his disciples are like that. They're busy from morning to night. They just work their butts off. Khi đạo tràng ngài tiến hóa như vậy, đệ tử của ngài là làm việc từ sáng tới tối. Đúng không bạn ơi? Ai không làm việc dễ sợ, làm việc như con trâu vậy. Làm việc mà ăn ít nữa. Làm tới không thấy làm. Làm việc nhiều mà ăn ít nữa. Hay như vậy. Jasmine, you hear that? 他说你去宣化上人的道场，那他的弟子们都是从早忙到晚的，没有停的时候。I'm not talking about any environment, okay? In their particular temple, Master Shenhua's temple, this is what they do. In that entire environment is very ideal because of this one advantage. If you like that, this is why they like that.
trong cái hoàn cảnh đó, không phải cũng chỗ nào giống nhau nghe, chẳng hạn như cái việc bận rộn cả ngày cả đêm không có nghĩa là cái gì tốt đâu. Okay? I'm not saying you should be busy all day and night yourself. I'm only talking about Master Shehua's temples. Is it clear? Don't go back to tell yourself, I'm going to keep myself busy just like these monks and nuns. No, it's not going to work. It's the environment. Busy doing the Buddha's work, not pursuing fame and profit like you. Is it clear, John? Okay. This is cái chuyện nó khác biệt như thế này, đừng có tưởng bở là ngày tôi học cái pháp hay tôi về tôi bận rộn như quả ngân lo cho cả ngày, không có đâu. Họ lo này, họ làm việc đấy là làm việc Phật sự, họ làm Phật sự từ sáng tới đêm luôn. Nó khác. Cái gì bận rộn mỗi ngày, cái gì bận rộn là cái gì bận rộn đi làm tiền, để làm danh làm lợi, nó khác lắm. Nếu cái vị lo làm việc trong hoàn cảnh như cái chùa Ngài Tiến Hóa như vậy, có một cái lợi cực kỳ lớn. Tại sao có như vậy? Tại sao như Phật tử? Biết tại sao không? Bớt vọng tưởng. Cái vọng tưởng khi mình không có việc làm nó sinh sôi nảy nở. Mình bận chừng nào mình cần bớt vọng tưởng chừng đó. Thành ra thì trong cái bận đó một cái loài tu luyện. Người ta ngồi thiền á, là ta dẹp cái vọng tưởng đó. Okay? Như cái thiền ta ngồi không như vậy, ta thiếu phước, ta thiền không nổi. Còn cái pháp Ngài Tiến Hóa là mình đi làm việc để mình tạo phước, để trong tương lai mình ngồi thiền được. Trong hoàn cảnh đó nữa, mình bớt vọng tưởng thì cho họ đang thiền, nó dễ sợ như vậy. Cái đại pháp đó cực kỳ hay. Thấy không? Bên tiểu thừa quý vị không cách nào mà thấy được cái đó đâu. Khen xong chửi. 法师说那个就是他这是在讲虚化圣人的道场，不是说叫你在道场里面他的弟子们都是非常忙碌的，不跟你们平常如果自己在家非常忙碌是不一样的，因为他们是在做佛事。And what you're doing, Amy, is pursue fame and profit. 我们在这边我在做的是追寻这个世间的这个 pursue fame 名利。对。Any questions about that? And I explained in Vietnamese. I have explained to you in English. Is that I don't know where I'm at or Vietnamese. Then is that I asked Venerable Phật, why? What's the advantage of keeping busy like that, doing the Buddha's work, doing cultivating, working around a temple? It reduces false thinking. 法师说，他问福慈法师说，那这样做的好处是什么呢？就是能够减少你们打妄想的机会。You see, people like Thomas, he goes to the Zen temples and he wants to meditate. He sits down, he can't control his false thinking. 法师说，像 Thomas 他去 Zen temple 是想要坐下来打坐，冥想，但是他坐下来妄想很多。Because the mind is too noisy because you don't have enough blessings. So the Master Shua training program is very interesting. He says, don't meditate yet, you work. And then working process by keeping busy like that, you reduce the false thinking, which is a form of cultivation anyway. It's a form of meditation anyway. So it serves both purposes. You accrue blessings and you reduce the false thinking. It's much better than meditating. Isn't that fascinating? This is a secret. This is a secret of training, folks. I'm sharing with you. 法师说，那个玄化上人叫你，让你工作很忙碌的话，就是让你可以，停止打妄想的机会，而且又可以做功德。Đây là cái bí mật những cái người thánh nhân ta rèn luyện người ta như vậy đó. Ta biết rằng cái thông thường người ta là chuyên môn bên nguyên thủy, bên mấy cái người ta chưa hiểu cách huấn luyện,
người ta lo dạy thiền thôi, ta ngồi quán hơi thở, rồi quán sổ túc, rồi quán thông la, quán bất tịnh này nọ, không đủ phước quán không thành. Quán đi, quán 10 năm nữa ngồi trên cái đảo ra xây cái chòi ra 10 năm nữa cũng thành đâu, không có phước thành không được. Thành ra cái chương trình huấn luyện của Ngài Tiến Hóa nó đặc biệt ở chỗ đó, nó bắt vào, nó bắt làm việc cái đã, vừa làm việc bớt vọng tưởng, ok, nó đủ phước rồi ngồi xuống bộ nhiên vọng tưởng không có ngay lập tức. Chứ mình chưa đủ phước mình ngồi vọng tưởng nó chạy tưng mình ngồi một cuối thôi à, ngồi sẽ phiền não thôi. Bởi vì mấy người học trò thiền người ta không hiểu cái chỗ đó. Về nhà thì vọng tưởng đầy hết. Nhà tôi là tới đây bà như khúc cổ vậy đó. Như củ cà rốt vậy. Cà rốt trắng đó, trắng bóc đó. Cái bác trắng bóc à. Cách đây 2 năm bác tới là bác suy nghĩ dễ sợ, ngồi tính toán vậy đó. Vì bác ngồi như là cái củ đai con vậy đó, trắng bóc. Không có vọng tưởng gì hết. She says that she can identify with that. She says that now the 2 days she goes to the temple, she has so little false thinking. She goes home. As soon as she goes home, she starts thinking and planning and so on. Okay. 他说他可以了解，因为他在 Temple 的2天，他都很少打妄想，但他一旦回家的时候，他就开始一直去打算明天要做些什么事情。Let me remind you, John, thinking is normal. Okay, it's okay to think. Only when you need to, right, Randy? If you sit here in the temple, you plan about what you're going to do for next week for your business, then it's not necessary. 法师说，我提醒你们想。Only think when you must. Otherwise, there's no need to think. Thinking is easy. Stopping is the harder one. You come to the environment to learn to stop, not to learn to think. You come here, I know you come here and say, I just have a bad idea to how to make more money next week on the stock market. Okay? Yes, you will have those moments of revelation, but that's not the purpose. The purpose is to teach you to reduce your false thinking. 所以说，想是正常的，但是，要在该想的时候才要想，不是来这边是训练你去停止它，因为停止它比较难。Thành khi về tới chùa để tập bớt suy nghĩ. Khi mà biết bớt suy nghĩ, cái trí nó sáng hơn nhiều, người nó khỏe hơn nhiều. Ok. Tại vì cái óc mình nó sáng. Chứ còn mình cứ mình tính toán nọ, thì mình chỉ làm cái óc mình nó mệt thôi, tâm mình nó mệt, cái thân mình nó mệt, tóc mình nó tối. Khi mình cần thiệt sự mà cần giải quyết vấn đề, chẳng về nhà mà thằng con nó hư, mình biết óc mình nó mệt quá, nó tối quá, mình giải quyết không được nữa, hết sức rồi. Còn khi mình biết xài sức mình chỉ cần suy nghĩ khi mình cần thiết thôi, thì lúc đó mình có cái sự sáng suốt, mình giải quyết được dễ dàng hơn. Thành cái khó là tập ngừng, chứ không phải cái khó là tập suy nghĩ hay. Suy nghĩ hay, ai suy nghĩ cũng được hết. Cái ngừng mới ngừng cũng được. Không có được cái sáng suốt. Không ngừng được thành thiếu cái sáng suốt. Ok. Chả như lúc trong cuộc đời quý vị mỗi ngày, lúc mà phải cần giải quyết vấn đề cực kỳ quan trọng á, phải biết ngừng lại trước khi mà suy nghĩ, thì sẽ có óc nó sáng hơn. Có thứ cực kỳ quan trọng. Người thường á, người ta lúc mà có vấn đề trọng đại, người ta ngồi ta dày vò cái óc, người ta vò đầu này nọ, cái đó càng ngày nó càng tối. Cái quyết định nó càng ngày nó càng dở. Còn quý vị đang học cái đây, cái phương pháp để quý vị ngừng lại, óc mình nó trống để mình suy nghĩ tốt hay hơn.
Đó mới gọi là có trí huệ. Người thế gian pháp ta không thấy được cái này. Ta chỉ quay bánh xe, ta chỉ phí cái sức người ta thôi mà không biết ngừng. Đó, cái khác biệt giữa người có công phu, người có trí huệ chỗ đó thôi, là biết ngừng, người biết ngừng. I don't know what I explain in English. Oh yeah, thank you. You learn, when you go to the temple, my objective is to teach you to stop thinking, to know how to stop thinking. 所以你来到这边呢，法师说他的目标是要教我们怎么停止去打妄想。Okay, you learn to stop thinking. Why? Because in your normal daily life, when you face with a problem, an important problem, most of you, almost all of you, will sit there and grind it out until you're so exhausted you can't think anymore. And thinking you're making progress. Okay, thinking is what you must do. The more efficient way to do when you're faced with a serious problem, very important problem, like your son is on drugs and so on, instead of beating your head against the wall, you clear your head. Okay, you stop, and then you think about how to address the problem instead of grinding it out, because you become so inefficient. Your mind becomes so clouded. Okay, we come up with wrong decisions. Thinking you did the homework, therefore this must be right. That's the most dangerous part about thinking too much. You think so much you convince you're right. Okay? 所以说，一般人如果遇到非常严重重大问题需要做决定的时候，你们通常都是一直去想它，一直想到你不能再想的时候，那法师的意思是教我们要说，你要停止，你要能够清净你的脑筋，然后才会帮助你做正确的决定。不然的话，你想太多，反而就是让你的脑筋很浑浊这样子。I will tell you another secret. When you have a serious problem, okay, instead of sitting there and think, you cross your legs, you empty your mind. The solution you come up with will be a lot better than you could otherwise. 所以当你有非常重大的问题需要解决的时候，你们应该是要坐在盘坐，然后把你的脑筋放空，然後那個時候你想出來的答案會比你一直用腦筋去想出來的答案好非常多。Tôi nói cho vị biết cái bí mật. Tại sao chúng tôi dạy cái vị thiền, luyện thiền, luyện công phu, là vì những lúc mà quan trọng trong cuộc đời có những cái vấn đề nan giải mà giải quyết không được á, thay vì ngồi đó mà vò đầu vò tóc á, bứt râu á, không có cái râu ở đây hết, tóc thì không còn bao nhiêu nữa. Thay vì từ bứt tóc bứt râu á, thì xếp bằng lại, trống cái tâm lại, thì cái tâm cái vị cái giải quyết cái gì mà có thể nghĩ ra nó hay hơn nhiều. Okay? Any questions or comment? Ai kiến thắc mắc gì không? All right. Moving on. Number 7. Câu chuyện thứ 7. In the Contemplating the Buddha Samadhi Sutra, at the time of emptiness, King Buddha, the 4 bhikshus who are full of afflictions. 在观佛三昧海经里面有讲到说，在空王佛的时候，有4个比丘，他们有非常多的烦恼，对。Forgot about affliction already?
Kinh Quán Phật Tam Muội Hải Kinh. Trong thời của Không Vương Phật, Tâm ông Không giống như là Không Trung, giống như làm vua luôn, vua Không Trung. Để có một cái 4 vị tỳ kheo đầy phiền não. And they didn't quite know how to deal with their afflictions. I don't know if it ever happened to you. 他们不知道怎么样面对他们的烦恼。 4 cái vị tỳ kheo này phiền não quá đi, không biết làm sao mà đối phó phiền não ấy. Không biết có ai có bị cái cảnh giới đó chưa? Yeah. Có hả? Okay. Cô Phước Từ nói cô có. The young nun says yes, she has experienced that before. Probably yesterday. Chắc ngày hôm qua. And a voice in space instructed them to contemplate the Buddha. Thì có một cái nghe cái âm thanh, cái lời nói trong không trung khuyên họ rằng phải quán Phật. 而有一个声音呢，教他们要观佛。 And so they obeyed. They contemplated the Buddha, and they entered samadhi. They obtained something called the Buddha mindfulness samadhi. 而他们就照做，而得到了这个观佛的定，是不是？念佛的定。 Thì họ tuân lời, họ quán Phật, họ nghĩ tới Phật. Thì nhờ vậy mình nhập cái định gọi là quy định là niệm Phật tam muội. Okay. And Amitabha was one of the 4 bhikshus. 而这个阿弥陀佛就是其中的一个比丘。 Và A Di Đà là ngài A Di Đà lúc trước là một trong 3 vị tỳ kheo này. Tức là pháp môn gì? Khi quý vị phiền não, okay, thì niệm Phật. So the Dharma door here is when you are afflicted. Instead of dwelling in your afflictions, recite the Buddha's name. Your afflictions will go away. It's that simple. Why? What's so funny about it? You have a lot of afflictions too, Amy? Have you tried reciting Buddha's name? Thành ra cái pháp môn là gì? Pháp môn là nếu quý vị bị phiền não, thay vì mà trụ vào cái phiền não của mình đó, thì niệm Phật. Niệm Phật tự động, mà cứ chú tâm vào niệm Phật là tự động phiền não nó sẽ hết. Bất cứ cái loại phiền não nào, mình mệt, mình muốn chết, mình niệm Phật, mình sẽ hết. Mình không cần biết. Mình mệt, mình muốn đi ăn. Let me translate this. So the Dharma door is that when you're afflicted, you recite the Buddha's name. For example, you're very tired, you feel like eating. That's an affliction. You recite the Buddha's name. The desire to eat goes away. You recite the Buddha's name until it goes away. Then you succeed. I'm not talking to anyone in particular, okay? So 所以法师说，那个法门就是，当你有烦恼的时候，譬如说你很累，然后你想吃东西，那这个法门就是你就念佛，念佛到这个想要吃东西的念头没有了。Folks, I just taught you a very important way of handling your afflictions. Tôi mới dạy một cái phương pháp để mà khống chế cái phiền não của mình. Bất cứ cái loại phiền não như quý vị có, niệm Phật nó sẽ hết. Tôi không cần biết cái phiền não gì hết. Tôi cam đoan như vậy. Bất cứ phiền não gì, chỉ cứ cái niệm Phật hoài nó sẽ hết. I'm telling you, I'm teaching you a Dharma door here. I don't care whatever affliction you have. Okay? Any type of affliction. If you
if you realize you're afflicted, you recite the Buddha's name, you keep on reciting until it goes away. It will go away. You don't sit there and say, how much longer? You're going to take all night, it's like all day. I don't have time. You have no choice. You keep on reciting and it goes away. And if you develop the skills, right, you keep the trick is you keep on reciting the Buddha's name until it goes away. So initially it takes a long time because you really don't believe in that. But once you reach a moment where it goes away, next time around it'll be shorter. Next time around it'll be shorter and shorter and shorter and shorter, to the point where instantaneously it goes away. It's the development process. It takes time. Don't say that, don't say that, what's taking so long? You need the time. 法师就说，你不要抱怨说，怎么这样？如果做这个法门的话，你要念很久，你的那个念头才会消失。他说他是在教你们一个很重要的法门，就是说你当然是需要经过练习，第一次可能花很久的时间，那慢慢的就会，你如果一直持续下去，到最后可能就是你会练成，就是可能最后你念。它马上就消失了。Những cái vị mà không hơi thiếu lòng tin một tí thì tôi nhắc cái vị như vậy nè. Cái quan trọng này là có một cái quá trình đó. Để trước hết á, khi mình biết mình bị phiền não, mình phải biết tập, mình có lòng tin, phát lòng tin mình niệm Phật. Một cái niệm Phật hoài thì chừng nào cái phiền não mình nó ngừng lại. Cái đó cái lần đầu tiên nó cực kỳ quan trọng. Nếu cái vị niệm Phật cái lúc biết mình bị phiền não, mình niệm Phật á, xong rồi nửa chừng bỏ cuộc á, thì không bao giờ hiểu cái pháp môn này hết, pháp môn niệm Phật này hết. Thì niệm Phật cho tới khi mà cái phiền não mà nó hết rồi á, không cần biết nó bao lâu hết, một ngày, một tháng, một năm, không cần biết, mà cái niệm hoài, ngày đó nó sẽ hết. Cái lần đầu tiên nó hết đó, ok. Lần thứ nhì nó sẽ ngắn hơn tí, lần thứ ba sẽ ngắn hơn tí nữa. Nó từ vị cái công phu từ nó càng ngày nó càng có hiệu quả như vậy. Thì nhiều khi tới trình độ quý vị lúc mà phiền não niệm một cái là hết ngay lập tức. Từ từ mới tới đó được, không có dễ đâu. Nhưng điều cái pháp môn nó cực kỳ hiệu nghiệm. Cái lý do quý vị không chịu làm tại vì không có lòng tin thôi. Cứ làm sẽ được. Rồi ma hết ngay lập tức. Ma nghe Phật mà ma chạy dài luôn. Tại ông nói ông điên, tôi không kể. Thì niệm chưa đủ sao nó chạy được, niệm đủ nó mới chạy. Okay, did I explain that in English or not? Huh? Yeah, explain. What are you shaking your head? The reason that you don't the trick here is to keep on reciting initially until it goes away. It's very important. 所以说，重点是要你持续的念，一直到它消失。一开始你开始做这个法门的时候。And if you lack faith and that makes you quit halfway, quit before your affliction goes away, then you never understand. 如果你半中途而废的话呢，就你就永远都不会懂。Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Sao? Yeah. Chưa được sao? Em biết. Phật vẫn đói hoài giờ hỏi kệ thôi cái phiền não tiếp đi.
Quý vị có ai bao giờ có avoc lơ cà pha không? Có ai bao giờ có bị chán đời không? You know, has anyone ever experienced like you feel depressed or rejected? Raise your hands. All of you, right? All of you. Right? Everybody. What do you do then? You cry. You don't feel like doing anything. Right? You're so depressed. Life is not worth it. I don't feel like living. I'm so tired. Nothing makes sense. What do you do then? It's an affliction! No kidding. You recite the Buddha's name. You keep reciting, and it will go away. It has no choice but to go away. It's that simple. You really believe it, it will go away. For how long? As long as it takes. You don't think about how long. You keep reciting. You concentrate in the Buddha's name instead of thinking about how long or how much longer. The alternative is you get afflicted. You continue to get afflicted. That's all you do. Yes. It works with any Buddhism. Any Buddhist. And Kuan Yin. And Guan Yin as well. Okay. Yes. When you have a fiction, you can also cross the leg or make a leg. Yeah. Which one is more efficient? Yeah, I do prefer crossing the legs, yes. Yeah, thank you for bringing it up, yes. Thank you. To Amy said, oh my God, how much longer? It hurts so much. That's an affliction. Don't cry now. It's an affliction. You keep on reciting Buddha's name until the pain goes away. That's what there is. Don't move. Let me move first. Now I know I won't move anymore. Yes. All right? That's all there is to it. You keep on reciting Buddha's name. You don't think about how much longer, why am I so miserable? You keep on thinking. You don't think. You recite Buddha's name. You think of one thing. Recite Buddha's name. Yes. Yeah, when I do it, I keep on getting hungrier and my legs hurt and it don't stop. Yeah. You're not sincere enough. I'm sincerely about hey, my legs hurt and I'm still hungry. Yeah, you keep at it. When you reach its peak, it just vanishes. That's what I mean by that. You need to hit that wall. Until then, it doesn't count. Okay? It's very important. I'm teaching you a secret here, and unless you do it that way, you will not understand why it works. There's more, but I don't want to teach you too much. I need to keep my secrets so that. 法师说，你就是要持续的做，不要去就一直做到它到达一个顶点的时候，而且你要够诚心，那你的这个烦恼就会消失，这样子。Okay, any questions or comments? Ai kiến thức? Có ai thắc mắc gì không? Okay, so this at the time of this Buddha, this does come on here. There's a king named Victorious, awesome, venerated, esteemed king. He made offerings to Buddha and practiced chant, and now he became Amitabha Buddha. 在这个如幻三摩地无量印法门经里面，就是在这个狮子游戏金光如来的时候呢，有一个国王呢，叫做圣威尊重王，他供奉这个佛呢，而且修禅，然后这个国王就是现在的这个阿弥陀佛。
Thời của trong cái kinh nói trong cái thời của ngài sư tử Du Hí Kim Quang Như Lai thì có một cái vị vua tên là Thắng Oai Tôn Trọng Vương làm cúng dường cho Phật, xong rồi tham thiền thì bây giờ thành A Di Đà Phật. So in other words, practicing chants is also good for the Pureland, and it's a good Pureland Dharma door. Nói cách khác, luyện thiền cũng là một cái cách một cái phương pháp tu luyện đến tịnh độ. 所以就是在说修禅也是当初阿弥陀佛修行的一个法门。And that's why even though we are a Pureland temple, I encourage you to come participate in our Chanchi in May, where you get to sit all day from 3 in the morning until midnight. To see how sincere you are with the Pureland Dharma door. 所以虽然我们是这个修净土法门的道场，我们法师还是鼓励大家5月参加这个禅期，从早上3点做到晚上12点。Thành nhân tiền này luôn á, thì này mời quý vị là tháng 5 này có tổ chức một cái khóa thiền thất là thiền từ 3 giờ sáng cho tới khuya. Mời quý vị tới thiền, tham dự khóa thiền này để coi thử cái lòng thành tâm vị đến chừng nào. Đây, thú thật quý vị, đây là lần đã tổ chức 2 khóa ở đây rồi, ở chùa này rồi mà chưa ai mà ngồi hết từ đầu chí cuối được. Ai cũng trốn hết. Có nhiều người trước khi mà tổ chức thiền thất thì hùng hổ nói với tôi, thầy giảng thiền có vẻ có lý lắm đó nghe, để thiền thất thì con tới con ngồi với thầy. Cái thiền thất tới được không được một ngày nữa luôn, chạy dài đó. Ai trước khi mà thiền thất cũng hùng hổ nói, ôi cái pháp thiền môn này không phải hay, con phải tới con tu mới được. Không ai chịu đựng nổi hết. Anyway, I want to tell you that since I explained the Dharma chant, Dharma door here, a lot of people got excited and they said, "Oh, this sounds so good. Chant is so wonderful." I go and join your chant tea in December. And in December came, and they came and did less than half a day, and they ran away. Couldn't take the pain. So that's why now I give those people again another chance in May. Thành những cái người mà hứa tôi là thích hùng hổ đó, là dám hùng hổ tôi năm ngoái đó, thì tôi nhắc lại năm này là có tháng 5 là có một cái thiền thất mới nữa. Mà quý vị cứ mời quý vị tới tham gia. Lần này đừng có bỏ cuộc. Đừng có trốn ra, mặc dù chân nó đau, đừng có trốn về phòng ngủ. So even though the legs hurt a lot, coming this May, do not sneak out and back to your room and take a nap. Yes. Where else you think? When you ask questions, I don't know where you find your questions. I'm kidding. Yes, it's here. Translation. Go ahead. 法师说，很多人12月的时候来参加禅期，结果因为太痛了，所以做了不到一天就走了。所以法师说，我再给你们这些人一次机会，在5月的时候，在这里可以再来参加。Ok. Gọi Ngân tháng 5 này tới không? Tới hả? Bạn này cù trâu lắm á, không sợ đâu. Tới mà ngủ không à. Vui. Anyway, that will be fun. Chanchi is one of my favorite times. But so anyway, just to keep you in the spirit of fun. So this year we go to Hawaii in September. We have the Chanchi. Those who go to Chanchi can go to Hawaii with me. Thì khuyến khích những cái người tháng 9 là chúng tôi sẽ đi Hawaii một tuần.
10 ngày 2 tuần vậy đó. Người nào mà tới tham dự cái tham thiền này tự động sẽ có chỗ đi Hawaii, nhường cái chỗ ngủ cho quý vị ở Hawaii. Not yet. Okay, translate that. This is important because I want the Chinese people to come. 所以9月，意思就是说5月的时候是禅期，那参加禅期的人可以跟法师9月的时候去夏威夷。They have first option to the spaces in Hawaii. 就是有参加禅期的人就可以优先参加这个夏威夷的名额。And then it's not yet. I want to sweeten the offer. And then next year when we go to Europe for 2 weeks, they also have first right to those seats as well. 而且明年如果明年去这个欧洲的时候，2个礼拜呢，他们也是可以优先报名的。Thành ra không phải riêng, tôi nói nhắc lại quý vị nhớ là không phải riêng Hawaii năm này tháng 9 đâu, mà còn sang năm chúng tôi mới đi Âu Châu nữa, là quý vị cũng có được ưu tiên nữa. Anh nói oh my God. All right, any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Is it going to be here? No, it's going to be in Europe. Yes, Thomas. Question about the previous point about doing the work, the way reducing the false thinking. Yeah. Is that any kind of work, or especially like physical work, or what about like, office work, or some kind It doesn't matter. Doesn't matter. It's the environment. The temple is very important. You keep busy in a different temple. I stress the temple that I refer to is Master Chenhua's temple. It's different sets of different environment altogether. They're heavily guarded. They have a lot of Dharma protectors. The atmosphere is different from the other temples. The other temples are full of false thoughts. You go there, you keep on false thinking. You go to a temple where the environment is different so that it minimizes, it reduces false thinking. That's when this Dharma door works. If you go to a place where it's so noisy, people are false thinking too much, the monks and nuns false think too much, it's not going to be helpful at all. It doesn't work. This is one of the secrets. This is why the environment is so important. People don't realize this is what the Master Chenhua did for his disciples. This is how they could succeed. The teacher does a lot more for you than you realize. I just point out to you and his disciples, this is what they have, which I never had. Okay? So they have so much, a lot more than they realize. It's the environment. It's a combination of the environment and the Dharma door to maximize the effects. A typical temple, the monks and nuns false think too much. It's not going to work. You go to that kind of places, you become more afflicted. Okay? 所以他是讲到之前那个精进工作的那个部分，是要在什么样的地方？那法师就是说，他要强调是说是在宣化上人的道场，他就说在一般的道场那边的出家人他们打的妄想比较多，他是说在宣化上人的道场，他们是给他们这个环境，让他们可以在那边修行这个法门，所以环境是非常重要的。Mọi người không hỏi là làm cái chuyện gì, làm việc gì, lúc mình làm bận rộn làm việc gì, tôi nói cái quan trọng không phải là cái chuyện làm, cái quan trọng là cái hoàn cảnh. Cái đạo tràng của ngài Tiến Hóa là ngài họ có rất nhiều người hộ pháp. Chẳng như quý vị tới một cái chùa về nhà cái gì là khác hẳn nha, về cái nhà cái gì toàn vọng tưởng thôi, tại mới có hộ pháp. Còn mấy tới vào cái chùa đàng hoàng là cái vị vào cái tâm nó nhẹ nhàng, cái tâm nó bớt vọng tưởng thôi. Okay.
Thì trong cái hoàn cảnh như vậy thì có cái pháp môn nó mới có hiệu nghiệm được. Chứ còn nếu vào chùa làm việc không thì chả có lợi. Dạng như có người kể với tôi là có cái chùa kia Mexico là phải nấu ăn suốt ngày suốt đêm, tại vì ta bán đồ ăn nhiều. Cái lợi tức của chùa là như vậy, nào nấu đồ ăn chay bán rất nhiều. Thì I'm coming. Thì người kia mới nhắc với tôi, nói thầy có biết không, đừng nói xấu với nhau nghe, đừng nhắc với ai nghe. Thầy biết không, mấy cô vừa làm vừa ăn. Quý vị biết không, vào An Thành đó, họ trong cái bếp họ nấu ăn từ sáng tới chiều, không ai ăn một ăn cắn ra để nếm một cái là nhả ra, không ai ăn. Tại sao như vậy? Tại vì cái chỗ chùa đúng cái vọng tưởng mà nó ít, không tham ăn. Còn chùa tầm bậy mình vừa làm việc mình càng bị phiền não, phải ăn chứ không chịu gì nổi. Mình phiền não quá không ăn, mình làm việc cũng được. Nó rõ ràng khác biệt nhau rõ như vậy đó. Mà nói cái vị không biết, cái vị không ai hiểu cái chuyện đó, tôi cứ cười. I tell you a funny anecdote, and we go to John's question. Only keep this between us, okay? Because someone told me recently, we went to a temple, and the temple there, the bhikshunis, they cook all day and night. They're very busy because they cook the vegetarian food to sell to the lay people. That's a very big source of income for them. A lot of money. They make a lot of money doing that. And this particular person told me, Master, I'm so shocked because the bhikshunis they cook, they work very hard, they cook and they're eating at the same time. And I said, of course they have to eat because working takes so much out of them. They get so afflicted. If they don't eat, they cannot possibly have the energy to keep on working. So it's a case where working makes you afflicted. Right? In that case, keeping busy doesn't matter, bhikshuni too. I'm not talking about any particular temple, okay? I've been to many temples. Okay? And people, when they work in restaurants, they need to eat. They need to have snacks because they're so afflicted. They're so tired. They can't keep up. Whereas at Master Srinivas temple, see, they don't get it. Master Srinivas temple, the nuns work their butts off from morning, like 3 or 4 in the morning until 3 or 4 in the afternoon in the kitchen. Okay? They don't eat. They don't get afflicted. That's the difference. It's the environment. You go to the wrong environment, you work your butts off, you get more afflicted. That's all you do. Okay? 法师讲说，他说他就是有一个人跟他说，他看到他们之前去一个道场，一个庙，然后他们就是那边的比丘尼在那边，就是他们卖食物他们煮东西都是煮一整天的，因为他们要卖食物，那是他们的这个生活的来源这样子。那他们就说，他们就有一个人就跟法师说，他就说这些人他们煮东西煮一天，而且他们还一边煮一边吃，就还要吃这样。他说我不懂，法师就是说，对啊，他说因为他们有很多的烦恼，所以当你有烦恼的时候，你不吃，你就没有精神。好，可以继续工作。那但是像在宣化上人的道场的话，那边的出家人是工作一整天，但是他们也都不吃东西，因为他们没有很多烦恼这样子。
Okay, yes, John. Question. What's the big deal about going to Hawaii and cross your legs and suffer? I can suffer equally as well here without going very far. But you'll be Hawaii with me. It's different. I can suffer thinking about your image at home. That's good, boy. What a stupid question. What a stupid question. I can't believe it. Huh? No. The arrangement is you guys take care of the airfare and we take care of the rest. We take care of transportation, lodging, food, and everything else. So we'll be leaving on the week of the Labor Day weekend. Maybe go for 7 days, 10 days, something like that. Cultivate a few days and goof off a few days. Go to the beach, hit the beach, ride the surf. I think you're going to be sitting on the beach in lotus. Yeah, and sipping my daiquiri. What temple is there? That's Pureland over there. Oh yeah, there are lots of Pureland temples by the beach, I think. Okay, any other stupid question? Most kind. Come on, you have to have fun a little bit. You see, this is our approach to cultivation different. We work hard for 1 week of Chanchi, which earns us a right to go play. It's that simple. We have to be there for the entire week though, John. No one's taking me seriously. We're not that dumb. Well, you can afford your own airfare, I suppose. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? We try to be finished on time for a change. Mình cố gắng mình kết thúc cho đúng giờ một tí. Thường mình cứ trễ hoài. We always late, at least half an hour late recently, which is bad. It's bad for business. Especially on Sunday afternoon, we have better things to do. Okay, any final questions? Okay, so we learn about, what have we learned today? Afflictions. Recognize your afflictions and recite the Buddha's name. That's all there is to it. You keep reciting and forget about your afflictions. Okay? It's that simple. It's that magical. You just don't believe in it enough to do it, that's all. Okay? Thành ra ngày nay mình học cái gì? Học cái gì tôi không biết, tôi chỉ nhớ một cái là mình nếu ai mà có bị phiền não thì niệm Phật đi. Niệm Phật cứ chăm chú niệm Phật, cái phiền não nó sẽ hết. Nên là phiền não nó không thể nào ở chung với Phật được. Nó giảng gì như vậy đó. Cứ phát lòng tin làm thôi. Nó sẽ hết. Làm chừng nào nó hết thôi. Okay? All right. Translation. She's so happy that she doesn't want to cross her legs anymore. Oh my God. 法师说，所以我们今天学到的就是念佛名号可以帮助你们消除你们的烦恼，所以你们就是要相信，然后诚心的念就可以。Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay, we stop here today then. Thank you for coming. Dừng lại ở đây. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3 paths below,
May those who see and hear bring forth a body mind, and when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Ba 页